Đam mê của chị là chị đi du lịch, chị tìm ra những cái loại ốc mà đặc biệt, ốc lạ chị đem về đây. Thiệt sự mà nhiều cái loại ốc mà 10 năm trước chị mở chị đem về đây á là Sài Gòn chưa có luôn. Chị cũng được đăng nhiều cái bài viết á là đem những cái ốc lạ về luôn á. Mọi người thích lắm, nhất là cái vị là ốc heo nướng phô mai. Phô mai bên chị là đặc biệt tự chị tự làm ra luôn, đặc biệt là 100% phô mai, không bột ngọt, không có chất mà phụ gia gì hết, nên là rất là hợp cho em bé ăn. Đó thì mọi người biết đến chị là ốc heo phô mai. Coi với bạn xưa nói là chuyện ốc hot girl. Giờ hot gì nổi, thời trẻ. Hồi trẻ thì 20-30 tuổi cái bắt đầu điệu, nói chung là hồi đó là chị là xì tin mà chị có điệu đủ thứ hết, thì bắt đầu mình ra mình bán, cái bắt đầu mấy bạn quay, mấy bạn thấy trời ơi cô chủ gì mà xì tin như vậy, bận đồ xì tin này nọ vui vẻ ra bán, thì bây giờ là cứ bị được biệt danh đó luôn. Trộm vía. Mà nói chung là mình buôn bán cái nào cũng vậy, cũng cực, cũng mệt, nhưng mà mình phải biết chăm chút bản thân mình xíu để cho mọi người nhìn vô mình cảm thấy cũng hài lòng, cũng vui. Nói chung là mình đừng có xề xà quá là được rồi. Chị tên là Quỳnh, biệt danh của chị hồi nhỏ từ cấp 2 đến cấp 3 luôn là Quỳnh ốc. Mấy đứa bạn đặt luôn là tại vì đi ăn cái gì, ủa ăn hôm nay ăn cái gì, đi ăn ốc không. Rồi cấp 2 đã cố ý là để dành tiền đi ăn ốc, và tự gia đình chị là 4 chị em tên Quỳnh hết, xong rồi thích ăn ốc lắm. Cuối tuần là mẹ cho xíu tiền là đi ăn ốc, nên đó là biệt danh Quỳnh ốc từ đó luôn. Chị không suy nghĩ luôn, để hệt như là cứ đi ăn vậy đó, xong rồi cứ đến lúc mà hao tiền mà không có tiền đi ăn ốc nữa đó, bắt đầu phải suy nghĩ là cái đồng lương mà mình để đi làm, mà chị đi làm sale nè, chị đi làm nhân viên bán hàng, rồi chị đi làm bánh nữa, là chị không thấy là có cái đồng dư để không để mình có thể mà đam mê đi ăn ốc đó. Thì xong rồi chị gặp anh, cái anh nói thôi vậy thôi mở tiệm ốc đi, là hai đứa bắt đầu là mới đầu đi mở tiệm ốc, rồi có mấy ký thôi, bán chơi để mà mình vừa bán mình vừa ăn thôi. Của 10 năm trước á, bây giờ thì Sài Gòn mình nhiều cái quán nhập nhiều rồi, nên thì nó nhiều người biết tới rồi. Chứ hồi đó là cái năm mà mới mở cách đây 2 năm á, là chị mở ở Nguyễn Xuân Hiền với Phạm Nhân Đồng á, là hai chi nhánh đó, là hai chị em mở, là đem nhum về nè, rồi đem con ốc heo nè, rồi đem những con ốc vú nàng, ốc hàu hương, rồi ốc mặt trăng, những con mà khó để mà người Sài Gòn ăn thử được. Địa chỉ của chị là về được ở đây được 3 năm, là số 1A Nhiêu Tứ, phường 7, quận Phú Nhuận. Chị bán từ 3:30 chiều tới 11:30. Có khi nếu mà còn khách ngồi hoặc là khách order thêm á, thì chị bán tới 1 giờ khuya luôn. Nếu mà khách liên hệ chị sớm thì chị hỗ trợ. Nói chung là nhiều khách người ta đi làm, giờ mấy bạn nhân viên người ta đi làm 11 giờ mới ra, thì mấy bạn muốn ngồi chơi, ngồi thoải mái thì chị cũng hỗ trợ thoải mái cho ngồi đến 1 giờ. Những cái loại ốc mà đi theo chị từ 10 năm trước mà làm cho chị thương hiệu luôn là con ốc heo. Để chị không biết là xíu em đưa hình cho mọi người coi ha. Thì con này á, là 10 năm trước là chị đi du lịch Phan Thiết, thì chị gặp cái mối đó, thì cái chị đó chị bắt con ốc bự nè, chị bán cho chị nói là con này ốc heo ngon lắm, em thử ăn đi. Thì khi chị ăn, chị ăn xong rồi chị thấy đặc biệt của chị đem về Sài Gòn chị bán, thì được mọi người thích lắm, nhất là cái vị là ốc heo nướng phô mai. Phô mai bên chị là đặc biệt tự chị tự làm ra luôn, đặc biệt là 100% phô mai, không bột ngọt, không có chất mà phụ gia gì hết, nên là rất là hợp cho em bé ăn. Đó thì mọi người biết đến chị là ốc heo phô mai. Thì về sau này á nha, 10 năm về đây á, thì con này nó được đại trà hơn, nó được nhiều vùng biết đến hơn. Hồi đó là người ta ít đánh bắt nó, tại vì không có lượng tiêu thụ. Sau này có lượng tiêu thụ rồi thì nhiều vùng thì người ta sẽ gọi là ốc giấm, ốc mè, ốc lồng đèn, với lại ốc giấy đó. Rồi có một loại thôi mà có nhiều tên lắm, tùy vùng đó. Ốc heo thì làm gì cũng được hết em. Món nướng thì chị nướng phô mai, muối ớt, mỡ hành vân vân, hoặc là nướng trứng cút. Còn nếu mà xào thì khách thích nhất của chị là xào trứng muối. Trứng muối đặc biệt của chị là trứng muối có tép mỡ da heo, thì khách ăn là nghiện luôn. Thì ngoài ốc lại ra thì chị đem về là cho khách là ốc vú nàng mặt trăng,
Hầu Hương, là cái vùng đó là vùng Vĩnh Hy, Bình Ba, Bình Hưng đó. Này là đại trà rồi thì bắt đầu là người dân người ta sẽ đánh bắt, người ta sẽ gọng hồ, gọng bè cho chị luôn, để cho chị suốt luôn 1 năm là chị luôn luôn có hàng ốc đó. Rồi đặc biệt mới đây nè là mùa này của ốc guốc. Con ốc guốc á thì nãy lễ em ăn á, thì con ốc guốc đó gọi là con ốc gây nghiện. Gọi là cái con ốc khởi tạo những câu chuyện là mấy bạn cứ ngồi ăn đến mấy tiếng đồng hồ luôn. Nó chỉ tính từ tháng 1 đến tháng 6 âm lịch thôi. Bán giá trung bình là từ 30.000, có một con ốc cũng 30.000, rồi tới giá cao nhất là chỉ 70 một phần thôi, là được 2 con ốc hoặc là 1 dĩa. 10 năm đây là chị cũng để giá tầm chị lên được có 50.000 một phần thôi. Tại vì hồi đó mình nghĩ là mình là sinh viên á, mình đi ăn cái mình muốn tìm cái quán nào mà cái giá bình dân để mình ăn được nhiều loại ốc. 2 người thôi đó ăn 10 loại ốc luôn á, mà chị thích cái sở trường của chị là như vậy, nên chị sẽ làm cái dĩa với cái giá ốc nó hợp khẩu phần mà khách của chị. Đó là chị làm giá trung bình vậy thôi. Có nhiều người cứ nói ủa sao em không lấy ốc mà dạng cycle rồi làm dĩa bự hơn, thì mình nói là cái tầm khách của chị khúc đó là ít lắm, nên khi mà chị làm mà giá cao vậy sẽ mấy cái khách kia lại không có ăn được, nên chị nhất quyết thì chị ai góp ý thì ví dụ như chị nói là nếu mà mọi người nào mà muốn ăn nhiều thì đặt 2 phần thôi, chứ 1 phần của chị thì chỉ có 1 đến 2 người ăn thôi, là giá tầm đó. Việc cái gì nè, quán chị 100% ốc, không 99 thôi, 99% là chị nhập ghe hết. Bạn hàng của chị là tất cả ghe, lưới, là người ta đi lưới vô một cái là người ta gọi liền alo Quỳnh ơi hôm nay có ốc này bao nhiêu ký, ốc này bao nhiêu ký, là chị nhập hết là ghe. Chỉ có là nghêu, hào, sò huyết chị sẽ nhập. Mối của chị ở ngay Bùi Đình Túy, là chị đó là gắn bó chị 10 mấy năm á đó. Rồi với một cái mối nữa là ở Bình Điền, là khi mà bên ghe mà bão á, người ta sẽ không có cái lượng hàng á, nhất định chị sẽ gọi bên Bình Điền. Xào thì chị nổi tiếng là xào trứng muối, xào bơ với lại xào bắp bơ. Xào bơ thì cũng có tép mỡ. Tép mỡ chị là tép mỡ đặc biệt là tép mỡ da heo, là 1 phần da heo, 2 phần mỡ, là phần mỡ với da heo phải dính nhau, mỡ cũng không được quá dày. Đúng rồi, quán chị là gia đình nha. Mẹ chị là phụ chị, có 2 người thôi, là chồng chị với chị cũng quen. Cái quán này đâu là chồng chị quen với chị là vậy luôn, cũng 10 mấy năm đó. Qua hai vợ chồng đoán thôi, xong rồi mẹ qua phụ, mẹ qua đúng 2 tiếng đó, rồi bà khách là mẹ coi như là con vậy đó. Mẹ dễ thương lắm, nói chung là coi khách như gia đình đi thì người ta sẽ hoài với mình, đúng không? Thấy hài lòng với cuộc sống này. Bây giờ là thật như là chị cứ nghĩ là thôi kệ, mình cứ đam mê thì mình cứ theo đuổi nó. Nói chung là làm hồi đó 2 anh chị làm tới nỗi mà ngủ ngày có mấy tiếng à, mà mệt mà chị cảm thấy không có bị mệt. Mà anh đó thì tự do anh không thích ốc lắm, chị lại thích đó. Ổng chiều ổng mở tiệm ốc ra đó, mà khi mà ổng làm mệt quá thì ổng cọc đó. Còn chị thì chị thấy ủa sao có gì đâu cọc, mệt mình làm theo cái đam mê của mình mà cọc, mình phải nói nhẹ nhàng cho ảnh dìu xuống đó. Vậy đó, cũng phải là gán sao thuyết phục cho cái ổng thích cái sở thích của mình luôn, thì cái quán nó mới duy trì được. Coi với bạn xưa người ta nói là chuyện ốc gơ. Giờ hot gì nổi, thời trẻ, thời trẻ thì 20-30 tuổi cái bắt đầu điệu. Nói chung là hồi đó là chị là xì tin mà chị điệu đủ thứ hết, thì bắt đầu mình ra mình bán, cái bắt đầu mấy bạn quay, mấy bạn thấy trời ơi cô chủ gì mà xì tin như vậy, bận đồ xì tin này nọ vui vẻ ra bán, thì bây giờ là cứ bị được biệt danh đó luôn. Trộm vía. Mà nói chung là mình buôn bán cái nào cũng vậy, cũng cực cũng mệt, nhưng mà mình phải biết chăm chút bản thân mình xíu để cho mọi người nhìn vô mình cảm thấy cũng hài lòng, cũng vui. Nói chung là mình đừng có xề xà quá được rồi. Coi khách như là bạn, như là gia đình vậy đó. Những người khách ở ngoài là khách hết, xong rồi ăn cái chị nói chuyện thành bạn. Rồi ví dụ như ngày hôm đó mà chị thấy khách không hài lòng cái gì đó thì mình sẽ hỏi thẳng luôn, mình cứ coi khách là bạn, là cái món nó có vấn đề gì không. Khách cứ nói thẳng mình để mình biết mình sửa, chứ đâu phải là mình phải hoàn hảo hết đâu. Đó là nên chị được khách thương là vậy á. Rồi nhiều khách đó là khách tới bàn đó là
mời chị đi du lịch chung luôn, người ta thấy mình vui á, mình thích á, người ta mời. Mới đi về 1 tháng trước đó em, xong mà hôm nay người ta ghé lại ăn nữa. Nói chung là cứ vui vẻ rồi. Hồi hôm qua á, bởi vì hôm qua em chị mới nói là tiếc quá, hôm nay em mà ghé là chị cho nhân vật chính của chị luôn. Bé đó tội nghiệp lắm. 2 anh em đó là hồi đó đi học trên đây, bé ở quận 6 Hậu Giang, 350 mấy đường Hậu Giang á, chị nhớ hoài luôn mà, giao ship ở dưới đó không à. Hồi đó đi học ở trên đây thì ghé ăn đến giờ luôn. Mà mỗi lần ăn tới là kéo 10 người, 5 người tới không à. Là chị luôn luôn chị hỗ trợ là cái gì? Giảm bill nè, luôn luôn là khách VIP là được sẽ giảm bill, tặng nước hoàn toàn. Nên mấy bé thương chị lắm. Và tới là không cần order, chị biết món gì luôn, chị sẽ tự làm luôn. Và đặc biệt vậy, hồi nãy không biết là em thử coi cái nước chấm á, những cái khay nước chấm của chị á, thì sẽ có một loại nước chấm đó là rất là đặc biệt của chị là nước chấm muối tắc á. Thì đó là chị chế biến hồi nhỏ luôn, mới cả 20 tuổi là chị tự chế biến nước đó ra luôn. Con bé đó ghiền lắm, mỗi lần nó phải xin ăn một chén, chị ăn đúng con nước chấm đó thôi. Đó, các bạn 10 người đó chỉ là ăn luôn vậy. Hôm qua mới ghé tức thì. Đa phần là khách ở xa hoặc là bây giờ khách đi Việt Kiều đi hết luôn. Mới đây hôm qua là có một cái đơn trên Shopee đó, liên hệ chị là ốc nó bị ngậm cát 2 con, nó yên tâm, chị yên tâm đi, là ngày mai nếu mà chị đặt lại là em tặng một món khác hoàn toàn. Đó là ngày mai khách đặt lại thiệt luôn, chị không ngờ luôn. Chị tặng một món liền cho khách luôn. Khách cũng bình luận luôn là đã nhận một món của khách nữa. Nói chung là mình coi khách như dễ thương như người nhà, là khách người ta cũng nhiệt tình với mình nè. Người ta cọc cằn, người ta đánh giá xấu á, thì chị cũng bình tĩnh, chị giải quyết, chị sẽ tìm cách liên hệ hoặc là chị sẽ bình luận lại cái đó. Là thứ nhất mình cứ chịu trách nhiệm cái phần làm sai của mình đi, sao mình giải thích theo cái chiều hướng là tích cực, thì dù cho mọi người khác có đọc cái bình luận đó người ta cũng thông cảm. Nên con bé kia bé nói là nó có ghi một cái status là order ốc quỳnh này là do là đọc comment của chị chủ, ghiền cái comment đáp lại của chị chủ quá nên đặt thử luôn. Cũng vui lắm mà mỗi ngày em làm mệt nhiêu á mà em đọc được những cái bình luận đó em vui lắm luôn á. Thì